Có những mỏ dầu nằm trọn vẹn trong lãnh hải của một nước, nhưng cũng có những mỏ dầu nằm ở vùng trồng lấn, nơi nếu xử lý không khéo sẽ trở thành tranh chấp. Việt Nam và Malaysia đang cùng nhau chia sẻ một siêu mỏ như vậy, đó là PM3CAA. Và điều đặc biệt là thay vì căng thẳng, Việt Nam và Malaysia chọn cách chia nhau cùng khai thác. Không ai mất chủ quyền, không ai phải nhượng bộ, cả hai cùng có lợi. Đó là lý do người ta gọi đây là siêu mỏ hợp tác. Trước hết phải nói là dù là mỏ dầu hay là mỏ khí thì nó xuất hiện ở vùng trồng lấn cũng là một điều tương đối là phức tạp. Vậy cần phải hiểu vùng trồng lấn là gì. Vùng trồng lấn nghe rất pháp lý nhưng thật ra sẽ dễ hiểu nếu chúng ta hình dung bằng cách đời thường như thế này. Theo luật biển quốc tế thì mỗi quốc gia ven biển được quyền thiết lập một vùng gọi là vùng đặc quyền kinh tế. Vùng này có thể kéo dài tối đa 200 hải lý tính từ đường bờ biển ra phía ngoài khơi. Trong phạm vi đó, quốc gia có quyền khai thác tài nguyên như là dầu khí, khí đốt, hải sản. Nhưng không phải lúc nào điều này cũng được đảm bảo và vấn đề xuất hiện khi có hai quốc gia ở gần nhau. Nếu khoảng cách giữa hai bờ biển nhỏ hơn 400 hải lý, thì vùng 200 hải lý này sẽ chạm vào vùng 200 hải lý của nước kia. Và khi hai vùng này đè lên nhau, phần diện tích bị trùng đó được gọi là vùng trồng lấn. Hình dung đơn giản như thế này, hai nhà ở cạnh nhau, mỗi nhà được phép rào 200 mét đất tính từ tường nhà mình. Nhưng khoảng cách giữa hai nhà chỉ có 300 mét. Như vậy sẽ có 100 mét ở giữa bị cả hai bên cùng vươn tới. Phần đó chính là vùng trồng lấn. Nhưng nếu dưới đất có mỏ vàng, chắc chắn cả hai sẽ đều muốn khai thác. Ngoài biển cũng thế. Nếu trong vùng trồng lấn có mỏ dầu, mỏ khí hoặc nguồn tài nguyên lớn thì giá trị có thể lên đến hàng chục tỷ đô la Mỹ. Khi lợi ích lớn như vậy, vấn đề không còn đơn giản là vẽ bản đồ nữa mà trở thành câu chuyện kinh tế, chính trị, thậm chí là an ninh. Khi xuất hiện vùng trồng lấn, các nước thường có 3 cách để xử lý. Một là đàm phán phân định ranh giới rõ ràng để chia đôi hoặc điều chỉnh ranh giới. Hai là thống nhất khai thác chung, cùng chia lợi ích, không ảnh hưởng đến lập trường chủ quyền của mỗi bên. Và ba là để tranh chấp kéo dài, thậm chí là căng thẳng và chẳng bên nào được hưởng lợi cái gì cả. Thực tế ở Đông Nam Á, do biển không quá rộng và các quốc gia nằm khá sát nhau như Việt Nam, Malaysia hay Malaysia, Thái Lan rồi là Thái Lan, Campuchia, nên vùng trồng lấn là điều gần như không thể tránh khỏi. Và điều quan trọng ở đây đó là xử lý cái vùng trồng lấn theo cách nào. Vì vậy, nói một cách dễ hiểu, vùng trồng lấn là phần biển mà hai quốc gia cùng có cơ sở pháp lý để tuyên bố chủ quyền và khai thác do khoảng cách địa lý gần nhau. Nó có thể là nguồn xung đột nhưng cũng có thể trở thành nền tảng hợp tác, tùy cách các bên lựa chọn. Và chúng ta đang nói đến mỏ PM3CAA nằm ở khu vực ngoài khơi phía nam giữa vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam và Malaysia. Thay vì tranh chấp, hai nước ký thỏa thuận hợp tác chung khai thác từ đầu những năm 1990. Cơ chế rất rõ ràng, cùng khai thác, cùng chia sản phẩm, không ảnh hưởng đến lập trường chủ quyền của mỗi bên. Đây là mô hình khai thác chung hiếm hoi thành công bền vững trong khu vực Đông Nam Á. Vậy, cái mỏ mà cả hai nước cùng khai thác nó lớn đến mức nào? Tính đến cuối năm 2024, mỏ đã khai thác khoảng 250 triệu thùng dầu. Để dễ hình dung, một thùng dầu tiêu chuẩn là khoảng 159 lít. Như vậy, tổng lượng dầu khai thác khoảng gần 40 tỷ lít dầu thô. Nếu xếp các thùng dầu thành các hàng nối tiếp nhau, chiều dài có thể kéo dài hàng chục nghìn km. Đây là sản lượng đủ để vận hành một nền kinh tế quy mô trung bình trong nhiều năm. Chưa hết, phần khí mới là khối tài sản khổng lồ. Mỏ PM3CAA đã khai thác tổng cộng khoảng 43 tỷ mét khối khí tự nhiên. 43 tỷ mét khối đó là con số rất lớn. Để so sánh, tổng nhu cầu khí tiêu thụ hàng năm của Việt Nam chỉ rơi vào khoảng vài chục tỷ mét khối. Nghĩa là lượng khí từ mỏ này đủ cung cấp cho nhiều năm vận hành các nhà máy điện khí lớn. Hiện nay thì sản lượng vẫn đang cực kỳ ổn định. Về hạ tầng, đây không phải là một giàn khoan đơn lẻ. Dự án có tổng cộng là 178 giếng phát triển, nghĩa là 178 điểm để hút tài nguyên được khoan xuống lòng đất dưới đáy biển. Có 2 giàn công nghệ trung tâm đóng vai trò xử lý và điều phối sản lượng. Có 2 tàu chứa và xử lý dầu neo ngoài khơi hoạt động như những nhà máy nổi. Ngoài ra còn có hơn 10 giàn vệ tinh đầu giếng phân tán trong khu vực mỏ. Một chi tiết quan trọng hơn nữa đó là hệ thống đường ống dẫn khí dài 298 km đã nối mỏ về Cà Mau. 298 km thì đó cũng không phải là một khoảng cách gần. Và toàn bộ lượng khí được vận chuyển liên tục qua ống này để nuôi cả một cụm công nghiệp ở cực nam của đất nước. Chi tiết sẽ nói ở phần sau. Về tài chính, tổng vốn đầu tư là vào khoảng 10 tỷ đô la Mỹ, nhưng doanh thu dầu khí tạo ra đã đạt gần 25 tỷ đô la Mỹ. Điều đó có nghĩa là giá trị khai thác gấp 2 lần rưỡi vốn bỏ ra ban đầu, chưa kể các giá trị lan tỏa như là điện, phân bón, việc làm và thu ngân sách. Vì vậy nói mỏ PM3CAA là mỏ lớn không chỉ vì trữ lượng, nó lớn ở quy mô hạ tầng, lớn ở dòng tiền tạo ra và lớn hơn ở tác động kinh tế kéo dài hàng thập kỷ.
Đây là một trong những tổ hợp dầu khí ngoài khơi có ảnh hưởng sâu rộng nhất khu vực phía nam của nước ta. Nhưng đó chưa phải là những giá trị cuối cùng. Nếu chỉ nhìn vào số thùng dầu hay mét khối khí khai thác ngoài khơi thì vẫn chưa thấy hết tầm vóc của PM3CAA. Phần đắt nhất của nó lại nằm ở đất liền, cụ thể là tại Cà Mau. Tại sao lại như thế nhỉ? Bởi vì nơi này hình thành một hệ sinh thái công nghiệp mang tên Cụm khí điện đạm Cà Mau. Khí từ mỏ không đem bán thô toàn bộ ra nước ngoài, nó được dẫn truyền qua ống dài gần 300 km như đã nói về bờ, rồi phân phối cho các nhà máy điện và nhà máy phân bón. Chính cách sử dụng tại chỗ này mới tạo ra giá trị cộng thêm lớn nhất. Hai nhà máy điện Cà Mau có tổng công suất khoảng 1.500 MW. 1.500 MW là quy mô tương đương một cụm điện lớn cấp vùng. Lượng điện này đủ cung cấp cho hàng triệu hộ gia đình và hàng nghìn doanh nghiệp, đặc biệt khu vực đồng bằng sông Cửu Long, nơi có nhu cầu điện cho sản xuất, nuôi trồng và chế biến nông sản rất lớn. Bên cạnh đó là nhà máy đạm Cà Mau với công suất khoảng 800.000 tấn ure mỗi năm. 800.000 tấn phân bón cũng là một con số rất lớn, không chỉ là con số sản xuất công nghiệp mà là nguồn đầu vào trực tiếp cho nông nghiệp. Phân đạm từ đây được đi khắp miền Tây, góp phần ổn định sản lượng lúa gạo và cây trồng. Nói cách khác, khí ngoài khơi đã chuyển hóa thành an ninh lương thực ở trên đất liền. Ngoài điện và phân bón, cụm còn có nhà máy xử lý khí, tách các loại khí và tận dụng tối đa giá trị của từng phân tử khí đưa vào bờ, không có chuyện đốt bỏ lãng phí. Quan trọng hơn cả, mỗi năm cụm này đã đóng góp lớn vào ngân sách của Cà Mau. Điều đó có nghĩa là gì? Điều đó có nghĩa là một mỏ ngoài khơi lại trở thành trụ cột tài chính cho một tỉnh ở cực nam của Tổ quốc. Vì vậy, PM3CAA không chỉ là một mỏ dầu khí, nó là nền móng cho một trung tâm năng lượng, hóa dầu và nông nghiệp tích hợp. Giá trị thực sự không chỉ nằm ở giàn khoan giữa biển, mà nằm ở dòng điện, thắp sáng từng ngôi nhà và bao nhiêu phân bón ra đồng ra ruộng. Tổng kết lại, vì sao lại gọi đây là một siêu mỏ? Gọi là siêu mỏ không phải vì PM3CAA là mỏ lớn nhất Đông Nam Á. Trên bản đồ trữ lượng có thể còn có những mỏ lớn hơn. Nhưng điều khiến cho PM3CAA đặc biệt vì nó hội tụ cùng lúc nhiều yếu tố mà rất ít dự án dầu khí nào có được. Trước hết, đây là một mỏ nằm trong vùng nhạy cảm. Nó nằm ở khu vực chồng lấn giữa vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam và Malaysia. Trong nhiều trường hợp trên thế giới, những vùng như vậy dễ trở thành điểm nóng, nơi tranh chấp kéo dài hàng chục năm. Nhưng ở đây thay vì đối đầu, hai nước chọn hợp tác. Chính yếu tố này lại càng tăng thêm giá trị chiến lược của mỏ về một cách xử lý rất mềm mại của Việt Nam và Malaysia. Thứ hai là yếu tố tiền. Với tổng vốn đầu tư khoảng 10 tỷ nhưng tạo ra gần 25 tỷ đô doanh thu dầu khí, PM3CAA không chỉ khai thác tài nguyên mà còn tạo ra dòng tiền bền vững suốt nhiều thập kỷ. Đó là nguồn thu thực đã chảy vào ngân sách, vào hệ thống năng lượng và vào nền kinh tế. Và thứ ba, mỏ này không đứng riêng lẻ ngoài biển. Khí từ mỏ này đã nuôi sống cả một cụm công nghiệp khí điện đạm tại Cà Mau. Điện được phát ra cho hệ thống quốc gia, phân bón được đưa ra đồng ruộng, ngân sách địa phương được đảm bảo. Tức là giá trị của nó không chỉ nằm ở những thùng dầu mà nằm ở chuỗi giá trị công nghiệp và nông nghiệp phía sau. Và cuối cùng, mỏ PM3CAA cho thấy ý nghĩa ngoại giao lâu dài. Quan hệ giữa hai quốc gia đã kéo dài nhiều chục năm và dự án này là một trong những biểu tượng hợp tác thực chất nhất. Nó cho thấy hai bên có thể cùng khai thác tài nguyên ở vùng nhạy cảm mà không làm tổn hại đến lập trường chủ quyền của nhau. Một vùng trồng lấn đáng lẽ phải trở thành điểm nóng trên bản đồ biển Đông Nam Á, nhưng thay vì căng thẳng, Việt Nam và Malaysia biến nó trở thành một cỗ máy in tiền chung. Và chính sự kết hợp này giữa chính trị, kinh tế, công nghiệp và ngoại giao mới tạo ra giá trị thực sự của siêu mỏ PM3CAA. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành với những sản phẩm của Hải Thanh Story. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.